có một hành vi khá kỳ lạ mà có lẽ chúng ta đều từng làm. Bạn mở khóa điện thoại, nhìn màn hình vài giây, lướt qua một ứng dụng, rồi bỗng nhận ra mình thậm chí không biết mình vừa định mở cái gì. Không có tin nhắn quan trọng, không có cuộc gọi, không có việc gì thực sự cần làm. Bàn tay chỉ tự động tìm đến chiếc điện thoại. Vậy câu hỏi là ai đã quyết định mở nó? Và có lẽ còn một câu hỏi thú vị hơn. Nếu trong 30 giây tới, bạn không được mở điện thoại, không nghe nhạc, không xem video, không kiểm tra bất cứ thứ gì, thì điều gì sẽ xuất hiện? Buồn chán, bồn chồn, một chút khó chịu, hay đơn giản là cảm giác không biết phải làm gì với chính mình? Có thể đây mới là điểm đáng chú ý. Chúng ta thường nghĩ mình nghiện điện thoại vì bên trong nó có quá nhiều thứ hấp dẫn. Nhưng có lẽ đó mới chỉ là một nửa câu chuyện. Nửa còn lại nằm ở thứ xuất hiện ngay trước khi chúng ta cầm điện thoại lên. Thử nhớ lại một ngày bình thường. Bạn đứng chờ thang máy. Điện thoại xuất hiện. Người bạn đang nói chuyện rời bạn vài phút. Điện thoại xuất hiện. Bạn đang làm việc, gặp một đoạn hơi khó. Điện thoại lại xuất hiện. Bạn nằm xuống giường, căn phòng im lặng. Và một lần nữa, bàn tay tìm màn hình. Những tình huống này rất khác nhau, nhưng chúng có một điểm chung. Một khoảng trống vừa xuất hiện. Không có gì đặc biệt xảy ra. Không ai yêu cầu chúng ta phản ứng. Không có kích thích mới. Và gần như ngay lập tức ta lấp khoảng trống đó. Điều này cũng cho thấy tại sao chỉ nhìn vào Screen time đôi khi chưa nói lên toàn bộ vấn đề. Hai người đều có thể dùng điện thoại 3 tiếng một ngày. Một người dùng để gọi khách hàng, đọc sách, xem bản đồ, nói chuyện với gia đình. Người còn lại cứ vài phút lại mở máy mà không thực sự biết mình đang tìm gì. Vậy thay vì chỉ hỏi, hôm nay tôi dùng điện thoại bao lâu? Có lẽ một câu hỏi thú vị hơn là, tại sao tôi lại mở nó đúng vào lúc này? Lần tới, khi tay bạn chuẩn bị với lấy điện thoại, thử đừng ngăn mình. Chỉ quan sát một giây và hỏi, ngay trước khoảnh khắc này, chuyện gì vừa xảy ra trong tôi? Một chút buồn chán, một nhiệm vụ mình không muốn làm, lo lắng, cô đơn, hay đơn giản là cảm giác khó chịu khi không có thứ gì mới để chú ý. Có lẽ điện thoại không chỉ giúp chúng ta loại bỏ sự buồn chán, nó còn loại bỏ cơ hội để ta nhìn thấy sự buồn chán ấy. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi một mình. Không tin nhắn, không video, không nhạc, không có gì cần phản ứng. Một lúc sau, tâm trí bắt đầu tự tạo ra nội dung. Một cuộc trò chuyện cũ, một việc chưa làm, một điều khiến ta lo, một ký ức khó chịu, một cảm giác cô đơn rất nhỏ mà bình thường ta thậm chí không gọi tên. Và đúng lúc ấy, trong túi chúng ta có một cánh cửa thoát hiểm. Chỉ cần một cú chạm, một video mới, một tin nhắn, một bài đăng, một bản tin, một thứ gì đó đang xảy ra ở nơi khác. Và ngay lập tức trải nghiệm bên trong bị đẩy ra phía sau. Đây là điểm mà tư tưởng của Krishnamurti trở nên đáng chú ý. Điện thoại thông minh chưa tồn tại trong thời của ông. Nhưng Krishnamurti dành rất nhiều thời gian để đặt câu hỏi về một xu hướng rất con người. Tại sao chúng ta luôn tìm cách chạy khỏi cái đang là, khỏi sự cô đơn, khỏi buồn chán, khỏi bất mãn, khỏi nỗi sợ, khỏi sự trống rỗng? Và nếu đặt câu hỏi đó vào đời sống hôm nay, nó trở thành, khi tôi mở điện thoại, tôi thật sự đang muốn thấy thứ gì, hay tôi đang không muốn cảm thấy thứ gì? Hai điều này nhìn bên ngoài có thể giống hệt nhau. Bạn mở YouTube, bạn đọc tin, bạn kiểm tra tin nhắn, bạn lướt một vài video. Không có hành vi nào trong số đó tự thân là xấu. Vấn đề chỉ bắt đầu đáng quan sát khi ta cảm thấy mình gần như không còn lựa chọn. Hễ có một khoảng trống là phải lấp.
Hễ có một chút khó chịu là phải thoát. Hễ không có gì xảy ra là phải tìm một thứ gì đó đang xảy ra. Và khi nhận ra điều này, phản ứng đầu tiên của chúng ta thường là: được rồi, mình phải kỷ luật hơn. Tắt thông báo, giới hạn thời gian ứng dụng, để điện thoại ở phòng khác. Những thứ đó có thể rất hữu ích. Nhưng chúng ta vẫn cần hỏi thêm một câu. Nếu lấy chiếc điện thoại đi, nhu cầu muốn chạy khỏi sự khó chịu có biến mất theo không? Hay nó chỉ tìm một cánh cửa khác, laptop, TV, ăn vặt, làm việc liên tục, mở một tab mới, tìm thứ gì đó để bận rộn? Đó là lý do vì sao việc biến câu chuyện này thành một cuộc chiến giữa ý chí của tôi và chiếc điện thoại xấu xa có thể quá đơn giản. Bởi đôi khi, chiếc điện thoại chỉ là công cụ tiện nhất. Còn xu hướng muốn thoát khỏi sự khó chịu đã có ở đó từ trước. Ta buồn chán. Rồi ta nói mình không nên buồn chán. Ta muốn mở điện thoại. Rồi lại nghĩ sao mình yếu đuối thế. Và bây giờ, ngoài cảm giác khó chịu ban đầu, ta còn có thêm một cuộc chiến với chính mình. Có lẽ đây là chỗ chúng ta thường bỏ sót. Bước đầu tiên không nhất thiết phải là kiểm soát mạnh hơn. Có thể nó chỉ đơn giản là nhìn rõ hơn. Nhìn thấy toàn bộ chuỗi đang xảy ra. Một cảm giác khó chịu xuất hiện. Một thôi thúc muốn thoát. Tay với tới điện thoại. Ta nhận được một chút kích thích. Khó chịu tạm thời biến mất. Rồi chu kỳ lại bắt đầu. Nếu chỉ chống lại bước cuối cùng, đừng cầm điện thoại, ta có thể chưa từng nhìn thấy điều gì đã khởi động toàn bộ quá trình. Krishnamurti có một câu rất ngắn. Awareness is observation without condemnation. Có thể hiểu đơn giản là tỉnh thức là quan sát mà không phán xét. Và phần quan trọng nhất có lẽ nằm ở hai chữ cuối. Không phán xét, không phải trời ơi, mình lại mở điện thoại rồi, mình tệ thật. Mà chỉ là mình vừa gặp một đoạn công việc khó. Và ngay lập tức tay mình muốn mở YouTube. Chỉ vậy thôi. Không biện minh, không kết tội, không ép mình phải thay đổi ngay lập tức. Chỉ nhìn, và từ đó bạn có thể thử một việc rất nhỏ. Không phải một phương pháp detox. Không cần xóa ứng dụng. Không cần khóa điện thoại vào hộp. Chỉ cần trước khi unlock màn hình, dừng lại khoảng 3 giây và hỏi mình đang định làm gì. Nếu câu trả lời rất rõ, mình cần gọi cho ai đó. Mình đang xem bản đồ. Mình cần trả lời tin nhắn này. Thì cứ mở. Nhưng nếu câu trả lời là không biết nữa, chỉ muốn xem có gì thôi, thử hỏi thêm một câu. Ngay lúc này, mình đang không muốn ở cùng điều gì. Có thể chẳng có câu trả lời đặc biệt nào. Có thể bạn thực sự chỉ muốn xem một video vui. Và điều đó hoàn toàn bình thường. Mục tiêu không phải biến mỗi lần sử dụng điện thoại thành một bài kiểm tra đạo đức. Mục tiêu chỉ là bắt đầu nhận ra sự khác biệt giữa hai trạng thái. Tôi chọn mở điện thoại và tôi bỗng nhận ra mình đã mở điện thoại. Khoảng cách giữa hai câu đó rất nhỏ. Nhưng có lẽ chính trong khoảng cách nhỏ ấy, lựa chọn bắt đầu quay trở lại. Vậy vì sao chúng ta nghiện điện thoại? Ở tầng bề mặt, câu trả lời khá rõ. Điện thoại chứa vô số thứ thú vị: video, tin nhắn, tin tức, trò chơi, con người. Và nếu muốn nói chính xác về cách các ứng dụng, thông báo hay cơ chế phần thưởng tác động lên hành vi, chúng ta cần dựa thêm vào nghiên cứu khoa học cụ thể. Nhưng ở một tầng khác, sâu hơn một chút, có thể điện thoại hấp dẫn đến vậy bởi vì nó luôn cho chúng ta một lối ra. Ra khỏi sự chờ đợi, ra khỏi buồn chán, ra khỏi công việc khó, ra khỏi cảm giác cô đơn, ra khỏi một khoảnh khắc không có gì xảy ra, và đôi khi ra khỏi chính mình. Vì vậy, vấn đề có thể không chỉ là chúng ta không thể rời chiếc điện thoại, mà là đôi khi chúng ta không muốn ở lại với chính mình khi không có nó.
Thế nên lần tới khi bàn tay tự động tìm về phía màn hình, có lẽ chưa cần ngăn nó. Chỉ cần nhìn thấy khoảnh khắc ấy, hỏi, tại sao là ngay bây giờ? Bởi thứ đáng lấy lại đầu tiên chưa chắc là 1 giờ, Screen time. mà có thể là khoảnh khắc nhỏ ngay trước khi ngón tay chạm vào màn hình. Khoảnh khắc mà ta vẫn còn có thể lựa chọn. Và từ đây xuất hiện một câu hỏi khác. Nếu chúng ta đã quen lấp đầy gần như mọi khoảnh khắc trống bằng nội dung, thì điều gì đang xảy ra với khả năng ngồi yên, khả năng suy nghĩ sâu, và đặc biệt là khả năng thực sự chú ý? Bởi có thể vấn đề lớn tiếp theo không phải là chúng ta đang nhìn vào điện thoại quá nhiều, mà là chúng ta đang dần quên mất chú ý thực sự là gì.